chứng khoán Mỹ qua đêm và cái xu hướng tăng dài hạn tiếp tục của đồng đô la Mỹ, thì các cái chỉ số tài chính toàn cầu khác ấy là đều trải qua những cái mức độ thăng trầm khác nhau. Nhưng thị trường chứng khoán châu Á vẫn giảm mạnh, phải không nào? Vào hôm thứ Năm, cái giá vàng quốc tế đã giảm do là chỉ số đô la Mỹ làm mạnh lên trở lại, do cái kỳ vọng Cục Dự trữ Liên bang sẽ tăng cái lãi suất và cái triển vọng tăng trưởng kinh tế toàn cầu ảm đạm. Tuy nhiên, trong cái bối cảnh không có cái thông tin xấu mới về cái việc là ngân hàng trung ương toàn cầu tăng lãi suất, thì cái giá vàng khó có thể tiếp tục cho cái đà nhanh, đúng không? Giảm nhanh trong ngắn hạn. Thì dầu thô của Mỹ dao động trong biên độ hẹp, hiện giao dịch ở cái mức là 81,63 USD trên một thùng, thì đang giữ ở cái mức tăng mạnh qua đêm. Còn cách đêm qua ấy, thì tồn kho dầu thô của EIA và tồn kho xăng bất ngờ giảm, và tồn kho dầu tinh chế giảm nhiều hơn là dự kiến, tạo cho cái động lực cho cái giá dầu phục hồi và cái đồng đô la giảm mạnh vào thứ Tư. Thị trường chứng khoán châu Âu và châu Mỹ phục hồi một cách trên diện rộng và cũng hỗ trợ cho cái giá dầu. Đường ống dòng chảy của phương Bắc bị nghi ngờ là cố tình làm hư hỏng nhá. Và việc Nga dự kiến sẽ sáp nhập cái lãnh thổ Ukraine bị chiếm đóng trong vài ngày đã làm trầm trọng thêm cái cuộc khủng hoảng năng lượng ở châu Âu và lo ngại về cái tình hình địa chính trị. Ngoài ra cũng có một số cái tín hiệu chạm đáy về cái mặt kỹ thuật và cái xu hướng ngắn hạn và hơi nghiêng về và tăng nhẹ. Cần nhắc lại đấy là rằng thị trường hiện tại là tiếp tục đặt cái câu hỏi về cái quản lý kinh tế của Vương quốc Anh và cái triển vọng kinh tế là tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Tác động nới lỏng can thiệp của ngân hàng trung ương Anh vào cái thị trường trái phiếu nó đã giảm xuống, và cái thị trường toàn cầu vẫn còn nhiều cái biến động, khiến cho làm sao? Khiến những nhà đầu cơ giá tăng phải dè chừng, và nó có thể hạn chế không gian phục hồi và cái tốc độ phục hồi của giá dầu. Cái điểm mà chúng ta cần phải chú ý là đến những cái thay đổi của thị trường chứng khoán Âu Mỹ và cái tâm lý của thị trường như thế nào. Trong khi đó, cái sự sụt giảm liên tục trên cái thị trường chứng khoán của New York thì kể từ đầu năm cho đến nay đã làm bốc hơi hơn 9.000 tỷ USD. Đấy, là tài sản của các nhà đầu tư ở Mỹ. Đó, các bạn có thể thấy số rất là lớn, đúng không? Một cái giá trị doanh nghiệp cổ phiếu doanh nghiệp và cái cổ phiếu quỹ tương hỗ trợ của Mỹ đã giảm từ cái mức cao nhất trong tháng 1 là 42.000 tỷ USD xuống còn khoảng là 33.000 tỷ USD vào ngày 30 tháng 6. Tuy nhiên, với cái việc là giá trị cổ phiếu tiếp tục giảm kể từ tháng 7 thì chúng tôi dự đoán tổng thiệt hại của các nhà đầu tư dao động trong khoảng là 9,5 nghìn tỷ USD cho đến 10.000 tỷ USD. Và để so sánh, 10.000 tỷ USD tương đương là 43% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Mỹ, và lớn hơn so với cái nền kinh tế của quốc gia trên thế giới, của mọi quốc gia nha, các bạn phải nhớ điều đó. Ngoài trừ Mỹ và Trung Quốc thì chúng tôi tin rằng là mất mát của cải sẽ có tác động tiêu cực đến đáng kể đến cái chi tiêu của người tiêu dùng và tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới. Chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones của Sở Giao dịch Chứng khoán New York thì đã mất gần mất gần 1/5 cái giá trị cao kể từ cái mức cao nhất vào ngày 4 tháng 1. Trong khi đó là theo một cái báo cáo do Bộ Thương mại công bố vào tháng 7 thì cái nền kinh tế Mỹ đã tăng trưởng âm trong 2 cái quý liên tiếp. Cái bản tóm tắt dự báo kinh tế của FED vào tuần trước đã cho thấy là cái tỷ lệ thất nghiệp dự kiến là sẽ tăng từ 3,7% hiện nay là lên đến 4,4% trong năm tới. Trong khi tăng trưởng GDP của Mỹ dự kiến là chỉ là 3,7% và 0,2% vào năm 2022. Thị trường chứng khoán toàn cầu đang đi xuống, và thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ chịu tác động từ cái thị trường bên ngoài trong ngắn hạn và sẽ trải qua những cái đợt điều chỉnh đào thải các cái nhà đầu tư nhỏ lẻ theo chiều sâu. Đồng thời là những người chơi chính trên thị trường đang đào cái hố vàng sâu hơn nhằm tích lũy sức mạnh cho cái thị trường đầu cơ giá tăng cho cái đợt phản công sau này. Tiếp theo chúng ta hãy cùng điểm qua lại cái thị trường, phân tích đánh giá thị trường chứng khoán Việt Nam. Thị trường chứng khoán Hoa Kỳ ở đây đã phục hồi ở cái mức lớn chỉ sau một đêm. Nó cho thấy là các nhà đầu tư toàn cầu bán chứng khoán Mỹ và cái tin tức tiêu cực cùng với là cái sụt giảm mạnh của chứng khoán Mỹ do là FED tăng lãi suất
ngày càng ảnh hưởng lớn hơn, đúng không? Lần lãi suất tiếp theo của FED là sẽ diễn ra vào ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 11. Vì vậy là trước mắt chúng ta sẽ tập trung vào việc liệu cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine ấy có leo thang hơn nữa hay không. Và đầu phiên giao dịch ngày hôm nay, dòng vốn chủ lực của thị trường chứng khoán Việt Nam tăng mạnh và áp lực bán là thử là tăng. Nhưng mà rất tiếc là việc tồn đọng của các cái cổ phiếu mắc kẹt ở trên ấy là rất nghiêm trọng trong cái thời gian gần đây. Việc vội vàng bán ra đánh thẳng vào cái tâm lý sẵn sàng tiếp tục tấn công của các cái quỹ chính trên thị trường đầu cơ giá tăng ấy, và cái hiệu ứng thu lợi nhuận của cái thị trường. Ở trong cuối phiên thì các cái quỹ chính ở trên thị trường đầu cơ giá giảm đã phản công một cách toàn diện và đã giành chiến thắng vào ngày hôm nay, phải không nào? Tuy nhiên điều này cũng hoàn toàn xác minh rằng đây là cuộc đấu tranh mạnh mẽ cuối cùng của các cái quỹ trong thị trường ngắn hạn. Do không có tin tức xấu và cái yếu tố cơ bản nào có cái giá trị trên thị trường để hỗ trợ cho cái đà tiếp tục giảm của cái thị trường chứng khoán đó, thì nên chúng ta hãy tập trung vào cái động thái của chứng khoán Mỹ tối nay. Khả năng cao là thị trường Mỹ thị trường Việt Nam ta sẽ mở ra một cái đợt phục hồi toàn diện vào ngày mai. Được chưa nào? Ok, thì tiếp theo chúng ta hãy bước vào cái phần chia sẻ cái kiến thức và kỹ thuật giao dịch chứng khoán. Thì mọi người đừng cảm thấy nhàm chán, tôi sẽ cố gắng giải thích làm sao dễ hiểu và phù hợp với ứng dụng thực tế để các bạn có thể nắm bắt cái nội dung nhá. Hôm nay tôi sẽ tiếp tục giải thích cho các bạn về cái phương pháp đầu tư chứng khoán nâng cao. Thì quy tắc giao dịch trong cái xu hướng đảo ngược ở trên màn hình các bạn có thể thấy. Cái quy tắc này ở trên thị trường chứng khoán châu Âu và châu Mỹ, và đây là cái kinh nghiệm giao dịch thành công mà tôi đã thu thập được qua hàng nghìn lần thử nghiệm và trong thực tế chiến đấu ở trên thị trường Âu Mỹ. Thì bằng cách là theo dõi cái lớp học trực tuyến của chúng tôi ấy, thì các bạn có thể liên tục nâng cao được cái kiến thức chuyên môn về chứng khoán của mình để nâng cao được cái tính chắc chắn và ổn định cho cái tài khoản đầu tư của mình. Và cuối cùng là đạt được cái bước nhảy vọt về cái thông lộ vốn. Và sự trưởng thành của một người nó không chỉ nằm ở kinh nghiệm và kiến thức, và cái quan trọng hơn ấy là người đó có quan niệm và cái cách suy nghĩ của họ như thế nào. Thì cái điều này tôi đã nói với các bạn rất là nhiều rồi, phải không nào? Trước khi nói về cái sự đảo ngược xu hướng thì trước tiên chúng ta hãy xem lại cái kiến thức về cái mô hình trong quy tắc giao dịch đột phá trong xu hướng. Ở trước đây ấy, là chúng ta đã nói về cái mô hình chữ nhật, mô hình cờ, mô hình tam giác, đúng không nào? Và ở đây có bạn đã hỏi là vậy cái mô hình là gì? Nói rất nhiều bạn là không biết cái điều đó. Ở đây ấy, phân tích mô hình là đề cập đến một cái phương pháp phân tích kỹ thuật, phán đoán cái xu hướng tương lai của giá cổ phiếu theo cái quỹ đạo thay đổi của giá cổ phiếu và so sánh với các cái đặc điểm mô hình giá hiện có nha. Đồng thời sử dụng cái phương pháp này để định hướng cái hoạt động đầu tư của nhà đầu tư. Mô hình giá ấy là cái mô hình hoặc cấu trúc xuất hiện trên cái biểu đồ giá cổ phiếu, được hình thành dựa trên tổng kết kinh nghiệm đầu tư lâu năm trong cái quá khứ và có cái chức năng dự đoán cái xu hướng giá cổ phiếu. Tất cả chúng ta đều biết rằng giá của một cổ phiếu được hiển thị bằng đường nến, và một loạt các cái tổ hợp đường nến tạo thành các cái xu hướng giá cổ phiếu khác nhau, đúng không? Thì cái mô hình đường nến ấy được chia thành cái mô hình đảo chiều và cái mô hình hoàn thiện. Mô hình chúng ta nói đến đây ngày hôm nay ấy, là cái mô hình đảo chiều nhá. Và cái mô hình đảo chiều được chia thành đảo chiều đáy và đảo chiều đỉnh. Thì ngay sau đây tôi sẽ giải thích một cách cụ thể hơn. Trong đó mô hình đảo chiều là đề cập đến một cái mô hình trong đó có xu hướng đang trải qua một cái sự đảo ngược lớn. Điều này cho thấy rằng cái xu hướng có một cái hiện tượng đảo chiều quan trọng. Mô hình hoàn thiện là nó đề cập đến các cái mô hình khác nhau được hình thành bởi kéo dài theo cái chiều ngang của giá, sau đó là sau khi giá thị trường tăng hoặc là giảm mạnh. Mô hình này chỉ ra cái phần còn lại tạm thời của cái xu hướng hiện tại, và chuyển động thị trường đằng sau nó sẽ phù hợp với cái xu hướng ban đầu. Các cái mô hình hoàn thiện thường là ngắn hạn hoặc là trung hạn. Các cái mẫu hoàn thiện phổ biến ấy như là hình tam giác này, hình nêm, hình chữ nhật, hình cờ, nó rất là nhiều cái mô hình khác nhau. Cái tổ chức chính ở trên thị trường ấy thường kiểm soát cái giá cổ phiếu để chọn phá vỡ 4 cái mô hình khác nhau này. Và tôi tóm tắt là 4 cái đột phá đường đến khác nhau này là đột phá mô hình tam giác này, đột phá mô hình nêm, đột phá mô hình chữ nhật và đột phá mô hình cờ. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái mô hình đột phá mới, đó chính là đột phá mô hình cái nêm. Thì các bạn là
chuẩn bị cho tôi giấy bút để có thể ghi chép lại những cái nội dung cần thiết nhá. Như trong hình nêm ấy là một cái mô hình được hình thành bởi cái giá cổ phiếu di chuyển giữa hai đường thẳng hội tụ. Nó khác với cái hình tam giác ở chỗ là cả hai cạnh đều dốc lên hoặc là xuống cùng một lúc, đúng không? Thì có hai loại nêm, đó là nêm tăng và nêm giảm. Thì ở trên màn hình các bạn có thể quan sát một cách kỹ càng, đúng không? Tiếp theo, như ở trong hình, trong cổ phiếu FRT là một cái đột phá nêm giảm, được chưa? Đây là đột phá nêm giảm này. Trong cái xu hướng tăng ấy, trung hạn ban đầu của cổ phiếu, thì xu hướng của cổ phiếu sau khi bứt phá đi lên thì giá cổ phiếu đã đạt được mức cao mới. Thì ở đây điều này cho thấy là cái dòng vốn chủ yếu đang chi phối thị trường rất là cao và làm lung lay cái vị thế trong cái thời gian ngắn ấy. Nhưng mà làm sao? Nhưng những nhà đầu tư quyết tâm, thiếu quyết tâm đó, chốt lời bắt đáy được đào thải ra ngoài ở cái thời điểm đó, thu hút các cái nhà đầu tư mới từ bên ngoài tham gia vào thị trường và tăng cái chi phí nắm giữ trung bình của cái thị trường và tạo cái nền tảng vững chắc cho cái triển vọng của thị trường chính. Thì như trong hình tiếp theo ở dưới là cổ phiếu FLC thuộc vào cái nhóm đột phá tăng ở khu vực này, được chưa? Các bạn có thể thấy trong cái xu hướng giảm là trung hạn đấy, ban đầu của cổ phiếu, thì cái giá cổ phiếu sau khi bứt phá đi xuống có cái xu hướng xuống, đúng không? Xu hướng xuống cái mức thấp mới, và nó cho thấy là các cái quỹ chính đang sử dụng số cổ phiếu còn lại trong tay để làm sao? Để liên tục nâng cái giá cổ phiếu đi lên, hãy thu hút cái thị trường chạy theo cái xu hướng và mua ở cái mức cao, dần dần là phân phối các cái cổ phiếu trong tay và sau đó là thoát ra một cách an toàn lợi nhuận cao. Ngay sau đó lực lượng chính với cái chi phí nắm giữ cực thấp đã điên cuồng bán tất cả các cái vị thế đáy cuối cùng trong tay và bất chấp cái giá cả, tạo ra cái sự hoảng loạn của thị trường và an toàn thoái lui ở thời điểm đó nha. Đấy, các bạn cần lưu ý. Do đó là chúng tôi đang vận hành các cái điểm mua và bán tại cái điểm phá vỡ của cái mô hình hoàn thiện. Thì thông thường trong cái xu hướng tăng của cổ phiếu ấy, khi có một cái sự đột phá của cái mô hình đường nến, bao gồm mô hình tam giác tăng, mô hình nêm tăng, mô hình chữ nhật tăng và cái mô hình cờ tăng, với cái khối lượng giao dịch ở cái vùng đáy cổ phiếu tăng lên mà nói, thì chúng ta có thể mua các cái vị thế nhỏ với cái giá thấp theo từng đợt cùng ngày. Khi giá cổ phiếu mở cửa vào ngày hôm sau thì chúng ta có thể tiếp tục mua nó nha. Và nếu giá cổ phiếu cho thấy là cái xu hướng giảm ngắn hạn đấy, thì hãy đợi giá cổ phiếu tăng lên đến 2/3 hoặc là 1/2 cái khu vực của cái thực thể cây nến tăng lớn của ngày hôm trước, và sau đó hãy mua nó. Đấy, chúng ta đặt cái giá cắt lỗ tại cái đường kháng cự quan trọng trước đó hoặc cái đường kháng cự quan trọng. Mô hình hoàn thiện tôi nói đến đây, được chưa? Thì tôi chỉ nói như vậy thôi để các bạn có thể là tự tìm hiểu thêm nhá. Còn bây giờ ấy, chúng ta cùng nhau xem xét cái vấn đề đầu tiên là cái sự đảo ngược xu hướng là gì. Như tôi đã nói với các bạn trước đây là để phân biệt theo cái chiều hướng ấy, xu hướng được chia thành xu hướng tăng, xu hướng giảm và xu hướng đi ngang. Nó có 3 xu hướng chính, phải không? Và trên thực tế là xu hướng đi ngang không có cái hướng để phân biệt nhá. Và trong hoạt động thực tế của cái thị trường, xu hướng tăng, giảm và đi ngang luôn xen kẽ nhau. Và trong số đó, chuyển động giá phát triển từ cái xu hướng ban đầu sang cái xu hướng ngược lại, chúng ta gọi đó là cái sự đảo ngược xu hướng. Nó có thể là một cái xu hướng tăng phát triển thành một cái xu hướng giảm, hoặc một cái xu hướng giảm phát triển thành một cái xu hướng tăng. Và tất nhiên trên thị trường chứng khoán Việt Nam chúng ta chỉ cần nghiên cứu xem hướng giảm chuyển thành xu hướng tăng như thế nào là đủ rồi, phải không? Bởi vì hiện tại thị trường chứng khoán nước ta chỉ có thể đi lên theo một cái xu hướng thì chúng ta mới có thể có lợi nhuận, đúng không? Và thị trường một chiều mà. Sự đảo ngược xu hướng thường xảy ra trên thị trường chứng khoán, và khi có cái dấu hiệu của cái sự đảo ngược xu hướng ấy, đồng nghĩa với là cái việc mở ra cho chúng ta một cái cơ hội giao dịch lớn hơn và tốt hơn. Vậy thì làm thế nào để chúng ta phân biệt được cái sự đảo ngược xu hướng? Thì trên thực tế, trên thị trường chứng khoán thường có một cái số mẫu hình đặc biệt cho biết là cái xu hướng sắp đảo chiều hoặc là đã đảo chiều để chúng ta có thể nhận hình. Ok. Thì như vừa nãy tôi đã nói, trên thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta là chúng ta chỉ nghiên cứu xem là xu hướng giảm chuyển thành xu hướng tăng như thế nào là đủ, đúng không? Đấy, và có một cái số mô hình kỹ thuật cổ điển trong cái quá trình phát triển của xu hướng giảm thành xu hướng tăng. Hôm nay tôi chủ yếu nói về một số mô hình đảo chiều quan trọng
Còn một số cái mô hình đảo chiều ít quan trọng hơn ấy thì chúng ta sẽ không thảo luận vào ngày hôm nay nhá. Và nếu bạn quan tâm thì có thể tự nghiên cứu về vấn đề này. Đó, thì đầu tiên tôi muốn chia sẻ với các bạn là một cái mô hình kỹ thuật, trong đó cái xu hướng giảm đảo ngược thành xu hướng tăng được gọi là mô hình vai đầu vai ngược, hay còn gọi là vai đầu vai đáy nhá. Cái mô hình thường xuất hiện là trong cái xu hướng thị trường và cũng là một cái mô hình rất là quan trọng đối với chúng ta. Sau khi mọi người đã áp dụng thành thạo, nó có thể mang lại cho bạn những cái khoản lợi nhuận rất là lớn trong cái quá trình giao dịch thực tế. Đấy, các bạn vừa hỏi với tôi ấy, là mô hình vai đầu vai ngược là gì, đúng không? Ok, thì tôi sẽ giải thích như sau. Mô hình vai đầu vai ngược là một cái mô hình đảo chiều xu hướng được hình thành sau khi mà giá cổ phiếu chạm đáy và tăng trở lại sau khi mà xu hướng giảm kết thúc. Dấu hiệu hoàn thành ấy của nó được đảo ngược, đấy, là sự đảo ngược của cái xu hướng từ xu hướng giảm sang xu hướng tăng. Và mô hình này bao gồm 3 cái mức thấp liên tiếp. Đỉnh giữa là cái điểm thấp nhất với hai đáy ngoài với hai cái điểm thấp hơn ấy, và chiều cao bằng hoặc là gần bằng nhau. Đây các bạn có thấy là hai đáy ngoài này nó gần là tương đối là bằng nhau. Thì các cái mức cao mà vai trái và đầu ấy tạo ra được kết nối với nhau để tạo thành một cái xu hướng thì chúng tôi gọi đó là đường viền cổ. Thì ở đây chúng ta hãy chú ý đường viền cổ nha. Đường viền cổ không nhất thiết phải nằm ngang, chúng có thể là nghiêng hoặc là lên hoặc là nghiêng xuống. Và chúng ta hãy nhìn vào cái hình bên trái để có thể là một cái hình tiêu chuẩn nha, hình tiêu chuẩn của cái mô hình vai đầu vai đáy ở khu vực này. Các bạn nhớ kỹ nha. Ok, thì tiếp theo các bạn có quan sát trên màn hình. Đây là cái mô hình vai đầu vai đáy tương đối là chuẩn. Chúng ta có thể thấy rằng là giá ban đầu ấy hay nằm trong cái xu hướng giảm, đúng không? Đây là giá ban đầu này. Đó, nó nằm trong cái xu hướng giảm, nhưng mà theo thời gian nó dần thoát ra khỏi cái xu hướng đi ngang. Và dần hình thành lên một cái mô hình vai đầu vai đáy. Điều mà mọi người cần chú ý ở đây ấy là cái vị trí đường viền cổ ở khu vực này. Chỉ khi giá thực sự phá vỡ cái đường viền cổ đi lên thì cái mô hình này mới thực sự là được hình thành. Và khi cái mức kháng cự ấy, đường viền cổ bị phá vỡ hướng lên, đó là cái lúc để chúng ta có thể mua vào. Và đây chính là cái điểm phá vỡ của nó. Được chưa? Ok, thì vậy chúng ta nên áp dụng cái mô hình vai đầu vai đáy vào khi mà thực chiến như thế nào? Thì chúng ta hãy nhìn vào biểu đồ nến trong thực tế như thế này. Trong ảnh là cái biểu đồ ngày của cái chỉ số chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh. Thì tôi đã kể từ trước, đúng không? Tôi đã kể ra từ trước nha. Và bạn có thể là thấy rằng cái mô hình vai đầu vai đáy ấy được hình thành ở đây. Và chúng ta vẽ cái đường viền cổ, đó là cái nơi tôi đã đánh dấu số 1. Đó, cái đường viền ngang màu đỏ đó. Mọi người hãy chú ý ở đây vị trí số 2 này. Hình ô vuông màu xanh, đúng không? Giá đã hình thành lên một cái mô hình vai đầu vai đáy. Và ở đây giá đã chạm vào cái mức kháng cự của đường viền cổ, đúng không? Nhưng không có sự đột phá, không có đột phá trực tiếp ở thời điểm này. Thay vào đó giá đã giảm trong cái thời gian ngắn và sau đó tăng lên. Điều này rất là phổ biến trong các ứng dụng thực tế của chúng ta. Đấy, và ngay sau đó giá đã bắt đầu tăng trở lại, đúng chưa? Và phá vỡ cái đường viền cổ đi lên ở vị trí số 3 là vòng tròn màu đỏ. Đấy, vị trí số 3 này là cái thời điểm mua của chúng ta. Đấy, rất dễ hiểu phải không nào? Đó là cách chúng ta áp dụng vào cái thị trường. Ok, thì chúng ta hãy xem cái trường hợp thứ hai là mô hình hai đáy, hay còn gọi là cái mô hình đáy đôi. Thì đáy đôi ấy cũng là một cái tín hiệu đảo chiều xu hướng phổ biến. Đấy, thì mô hình hai đáy là bao gồm 3 phần. Thứ nhất ấy, là sau khi hình thành đáy đầu tiên thì giá bắt đầu phục hồi từ cái điểm thấp. Và sau khi phục hồi đến một cái điểm cao nhất định thì nó không mở rộng lên trên mà quay ra mở rộng xuống dưới. Tại cái mức cao của cái điểm phục hồi này, một cái đường nằm ngang được vẽ và chúng ta thường gọi đó là cái đường viền cổ, đúng không? Và cái mức cao này cũng là có thể được coi là cái sự phục hồi trong cái xu hướng giảm. Thì đây người ta gọi là neckline. Thứ hai ấy, cái điểm thấp thứ hai là thường là cái vị trí điểm thấp này gần gần cái vị trí nằm ngang của cái điểm thấp trước đó. Đây các bạn có thể chú ý là đáy 1 và đáy 2 này nó tương đối là thấp bằng nhau nha, gọi là tương đối chứ không phải là tuyệt đối 100%.
Nhưng tại thời điểm này ấy, vẫn còn quá sớm để nói là liệu thị trường vẫn còn tiếp tục tăng hay không. Đấy, các bạn nhớ nha. Và điều thứ ba chúng ta cần chú ý là đường viền cổ phá vỡ cái mức kháng cự. Chỉ khi cái giá thực sự phá vỡ cái mức kháng cự thì đường viền cổ nhá thì mới có thể nói rằng một cái đáy đôi được hình thành và giá sẽ còn tăng nữa. Mô hình kỹ thuật đáy đôi được sử dụng rộng rãi trong phân tích thị trường và nó rất dễ nhận biết do là cấu trúc đơn giản và rõ ràng. Khi đáy đôi được hình thành, đồng thời cái hình thành cái xu hướng chung của thị trường, điều này càng thúc đẩy cho cái sự tăng giá. Do đó là tỷ lệ chính xác của nó rất là cao đối với chúng ta. Được rồi, chúng ta hãy sử dụng cái biểu đồ để giải thích đáy đôi một cách trực quan hơn nha. Chúng ta hãy nhìn vào biểu đồ này thì đây là một cái mô hình hai đáy tương đối chuẩn, đúng không? Khá là chuẩn. Và ở đây chúng ta có thể thấy rằng giá ban đầu là một cái xu hướng giảm. Sau đó bắt đầu dao động và dần dần hình thành cái mô hình hai đáy ở bên dưới. Cả hai mức giá thấp gần ngang như nhau, đúng không? Và đường màu tím là cái vị trí của đường viền cổ. Các bạn có thể thấy khi giá vượt qua cái mức kháng cự của đường viền cổ khúc này này, đó thì đó chính là cái thời điểm để chúng ta có thể mua vào. Thấy chưa? Cái tác dụng của nó nha, nó không khác gì mô hình ba đáy. Ok, thì thông qua cái phần giải thích trên biểu đồ ấy thì tôi tin rằng mọi người đã hiểu đáy đôi là gì. Đáy đôi ấy là một cái mô hình kỹ thuật mà chúng ta thường thấy ở các cái cổ phiếu, đặc biệt là khi kết thúc cái xu hướng giảm. Vì vậy chúng ta hãy nhìn vào cái biểu đồ thực tế để mọi người dễ hiểu và trực quan hơn ấy, thì tôi đã vẽ ra cái đường này từ trước. Chúng ta có thể thấy rằng một cái mô hình hai đáy rất là rõ ràng ở đây. Và điều cần lưu ý là ở đây ấy, là cái mức thấp bên trái và cái bên phải của đáy đôi là không cùng ở một cái mức thấp giống nhau, đúng không? Tức nghĩa là nó gọi là tương đối thôi chứ không phải là tuyệt đối. Đấy, các bạn có thể thấy nó nhỉnh hơn một chút. Sau đó một số bạn có thể suy nghĩ rằng hai cái độ cao không bằng nhau, hay liệu chúng có thể được xếp vào cái kiểu đáy đôi này được hay không? Thì đây ấy, ở đây đó chính là một cái đáy đôi. Và mọi người nhớ lại lúc nãy tôi đã giải thích về cái đáy đôi, nó có gì đặc biệt không ạ? Ok, thì tôi đã nói cụ thể rằng là cái mức thấp thứ hai gần với cái mức thấp đầu tiên, đúng không? Gần nhá, và không cần hai điểm đó cùng cái độ giá cao như nhau. Được chưa? Ở đây là cái điều mà mọi người cần phải đặc biệt lưu ý trong giao dịch thực tế. Và thực tế khi mà xác nhận được đáy đôi thì hai cái mức đáy không bắt buộc phải cao bằng nhau. Và tuy nhiên cái sự đột phá của cái mức kháng cự đường viền cổ ấy là một cái điều yêu cầu nhất định là phải có. Và đường màu đỏ trong cái vị trí là cái đường viền cổ của chúng ta là nó bứt phá qua, giá đã bứt phá qua cái đường viền cổ, đúng không? Thì mọi người chú ý đến là cái vị trí khoanh màu đỏ đó. Thì thực tế khi mà giá đã phá vỡ cái đường viền cổ không phải là một thực thể cây nến tăng lớn. Đấy, phải không? Mà sau khi bứt phá đi lên, giá lại tiếp tục tăng mạnh. Thị trường không diễn biến theo cái mô hình sách giáo khoa nha. Tức là chúng ta đã quá quen, với cái lý thuyết và công nghệ, nhưng ứng dụng thực tế thì cái lý thuyết vẫn là lý thuyết. Nhưng cái đồ thị ấy ra ngoài thực tế không hoàn toàn giống với cái sách giáo khoa chúng ta học, đúng không? Đấy, vì vậy mà tôi đã nhiều lần nhấn mạnh với mọi người rằng là sau khi học lý thuyết thì bạn cần phải giao dịch nhiều hơn trong chiến đấu thực tế để kiểm chứng. Và nếu các bạn giải thích được nhiều bài toán kiểu này ấy, thì trong cái quá trình thực tế chiến đấu thì khả năng chiến thắng của bạn đương nhiên sẽ được cải thiện lên rất là nhiều. Nhưng chúng ta có thể thấy là không phải cái mô hình vai đầu vai mà nó cứ vậy là đi thẳng lên đâu, mà có khả năng cái giá vùng này nó vẫn là đi ngang một chút sau đó nó mới đi lên, đúng không? Nó gọi là tương đối giống chứ không phải là giống tuyệt đối. Đấy, các bạn nên chú ý điều này. Ok, thì ngoài hai mô hình đảo chiều trên thì còn một số cái mô hình giá quan trọng khác, đó chính là mô hình ba đáy. Thì đây là một trong những cái tín hiệu đảo chiều xuống cổ điển. Vậy cái mô hình ba đáy là gì? Ok, thì ngay từ tên gọi thì chúng ta có thể hiểu ba đáy là cái phần mở rộng của đáy đôi, đúng không? Thì mô hình ba đáy ấy, là cái mô hình được hình thành bởi ba đáy có cái chiều cao và cái thời gian hình thành gần bằng nhau. Giữa ba đáy này sẽ phục hồi hình thành hai đỉnh. Và làm sao? Cái đường thẳng nhá, nối hai đỉnh phục hồi ấy, trong cái mô hình được gọi là đường viền cổ. Đó, đường viền cổ này có thể nằm ngang hoặc là hơi nghiêng, nhưng mà
góc không được quá lớn. Mô hình ba đáy chỉ xảy ra khi mà cái đường nến cắt ngang qua cái đường viền cổ. Ba đáy là một cái mô hình đảo ngược xu hướng xảy ra từ dưới lên trên nha, dưới hướng lên. Và cái mô hình ba đáy được gọi là cái sự tiếp nối của cái mô hình hai đáy. Do đó cái tín hiệu mạnh hơn cái mô hình hai đáy rất là nhiều. Và cái tín hiệu phản ánh về cái đáy của giá cổ phiếu ấy cũng mạnh hơn. Đó, các bạn lưu ý. Ok, lần nữa tôi tiếp tục giải thích mô hình ba đáy bằng một cái ví dụ đồ thị ở trên màn hình. Đồ thị này trông khá là trực quan rồi phải không? Vì vậy mà tôi sẽ không giải thích quá nhiều ở đây. Tuy nhiên là ở đây tôi muốn nhắc mọi người chú ý đến là cái đường cổ điển, đường viền cổ nhá, nick này, cái đường viền cổ màu vàng đây này. Hãy xem cái đường viền cổ đây không nằm ngang mà là hơi dốc xuống. Đấy, do đó cái đường viền cổ không nhất thiết phải nằm ngang nha các bạn. Đấy, nó có thể là dốc lên hoặc là hướng xuống dưới một chút. Đó. Đấy, các bạn chú ý là cái mô hình này nó như thế. Tiếp theo là chúng ta hãy xem lại cái trường hợp đồ thị để có thể là xem ba đáy được áp dụng như thế nào trong thực tế chiến đấu. Hãy nhìn vào cái biểu đồ này hàng ngày của NVT. Đây cũng là một cái mô hình ba đáy tương đối là chuẩn, đúng không? Tôi đã vẽ các cái đường tề từ trước và điều chúng ta cần phải chú ý là cái mối quan hệ giữa giá và cái vị trí đường viền cổ. Đây, giá này và vị trí đường viền cổ này. Đây, chúng ta hãy nhìn vào cái vòng tròn màu đỏ, nơi mà giá đã phá vỡ cái mức kháng cự đường viền cổ bằng một cái cây nến tăng lớn, đúng không? Đấy, những bạn nào không rõ tôi có thể zoom lên các bạn nhìn rõ, đúng không? Ok. Đó, thì ở đây các bạn có thể thấy đó chính là cái thời điểm để chúng ta mua vào, đúng không? Tuy nhiên nếu mà chúng ta mua ở thời điểm đó thì giá nó làm sao? Giá nó vẫn lại đi ngang, thì gây đến sự tâm lý, đúng không? Nhưng không sao, chúng ta đầu tư chứng khoán mà nó phải có sự gọi là thay đổi, đúng không? Thay đổi cách tư duy đi. Tức nghĩa là chúng ta đầu tư mua ở khoảng này, nó giảm xuống một chút vẫn không ảnh hưởng nhiều lắm. Nhưng mà thị trường về sau của nó làm sao? Nó vẫn đi tăng giá, đúng không? Ok. Thì tiếp tục trên đây ấy, ba cái mô hình đảo chiều xu hướng, đặc biệt là từ cái xu hướng giảm sang xu hướng tăng mà tôi đã nói đến ngày hôm nay, thì các bạn còn nhớ không ạ? Đấy, chúng ta hãy cùng nhau nhớ lại nhá. Đó là mô hình vai đầu vai đáy này, đáy đôi và ba đáy, đúng không? Thì trong các ứng dụng chi tiết hay là chiến đấu thực tế, chúng ta cũng có thể còn một số các vấn đề cần phải lưu ý. Thứ nhất là xu hướng giá càng gần với cái mô hình thì cái độ chính xác càng cao. Thứ hai, cái sự đảo ngược của cái xu hướng không chỉ có 3 mô hình kỹ thuật nhá, nó còn rất là nhiều cái mô hình kỹ thuật khác. Và thứ ba là kết hợp với mô hình giá với cái chỉ số chỉ báo kỹ thuật khác như là MACD, RSI, mô hình đường nến hoặc là khối lượng giao dịch, vân vân. Thì cái độ chính xác nó sẽ được thúc đẩy cao hơn. Và thứ tư ấy, cái lý thuyết phải đi đôi với thực hành chiến đấu. Thực tế tích lũy thêm cái kinh nghiệm để nhanh chóng nâng cao cái tỷ lệ thắng lợi trong chiến đấu thực tế. Và trên đây là cái nội dung mô hình đảo chiều xu hướng mà tôi chia sẻ ngày hôm nay. Và tất nhiên chỉ dựa vào cái loạt bài chia sẻ trên lớp học trực tuyến mà chúng tôi chia sẻ ấy, đó là chưa đủ, phải không nào? Các bạn cần phải rèn luyện và tích lũy kinh nghiệm trong cái thao tác là thực tế thì mới có thể thực sự thành thạo được cái phương pháp này nha. Đấy, các bạn hãy rèn luyện thật là nhiều vào giao dịch, trong áp dụng trong cái giao dịch ấy thật là nhiều. Khi mà phát hiện những cái mô hình này thì chúng ta mới có thể tích lũy được cái kinh nghiệm trong cái sự việc là chúng ta đầu tư hàng ngày. Đấy, để rút ra cái kinh nghiệm sau khi mà chúng ta phân tích ha. Tiếp theo thì chúng ta cùng nhau bước vào cái phần phân tích triển vọng kinh tế vĩ mô. Thì các bạn hãy chú ý lắng nghe và đừng phân tâm trong suốt cái quá trình học này nhá. Thì hôm nay ấy, tôi sẽ tiếp tục chia sẻ về cái hướng nghiên cứu đầu tư của quỹ chúng ta về cái tác động sâu của cái việc FED tăng lãi suất đối với nền kinh tế toàn cầu. Đấy, các bạn yêu cầu thì các bạn phải chú ý lắng nghe kỹ ở phần này. Đầu tiên là chúng ta hãy tiếp tục lạc quan về các cái lĩnh vực như là chứng khoán, ngân hàng, hay công ty bất động sản ha. Về cái phương hướng đầu tư cụ thể ấy, thì ở đây là cái kết luận của cái nghiên cứu dựa trên là đặc điểm phát triển kinh tế và phát triển thị trường vốn của Việt Nam hiện nay. Do với hầu hết là các quốc gia láng giềng như là ở khu vực Đông Nam Á, thì Việt Nam ta từ lâu đã dựa vào cái tăng trưởng tín dụng ngân hàng để hỗ trợ phát triển kinh tế, phải không nào? Đồng thời duy trì được cái trạng thái tương đối là thận trọng về cái chính sách tài chính.
Tốc độ tăng trưởng tín dụng ấy nhanh chóng cung cấp một cái sự đảm bảo tốt hơn cho cái lợi nhuận của các cái ngân hàng. Đấy, và tất nhiên trong cái quá trình này chúng ta cần phải có cái sự cho cái lợi nhuận hàng ngày, nó cần phải có sự quan tâm đến cái sự cân bằng giữa tăng trưởng cái tín dụng và cái chất lượng tài sản. Đấy, tốc độ tăng trưởng kinh tế hiện nay ấy, có thể là cân bằng tác động đến và của cái suy giảm chất lượng tài sản ở cái mức độ nhất định. Đấy, nhưng cuối cùng nó sẽ đạt đến là một cái cân bằng, tức là cái sự sụt giảm ấy nha, sự suy giảm chất lượng tài sản không thể bù đắp bằng tăng trưởng tín dụng được. Đấy, do đó làm xói mòn đi cái lợi nhuận của ngân hàng chúng ta. Thì ở đây chúng ta đang theo dõi chặt chẽ về cái điều này. Và về bất động sản ấy, chúng ta hãy nhìn nhận một cái logic của Việt Nam trong cái việc là gia tăng tốc độ đô thị hóa trong cái vùng trung hạn và dài hạn, thể hiện qua cái sự phát triển của nhiều thị trường mới nổi. Và tốc độ đô thị hóa hiện nay ở Việt Nam đã gần đạt 40% và vẫn còn rất là nhiều cái dư địa để tăng trưởng thêm. Và trong cái lĩnh vực bất động sản, chúng ta lạc quan về cái đội ngũ lãnh đạo ấy, có quỹ rất là dồi dào, lợi thế vị trí rõ ràng này, dòng tiền dồi dào tập trung vào cái lĩnh vực kinh doanh chính, đúng không? Còn đề cập về công ty chứng khoán, với cái sự cải thiện chung của cái hệ thống hối đoái của cái nước ta, thì khối lượng giao dịch chung của thị trường vốn nước ta đã tăng lên một cách đáng kể. Và cái tỷ lệ gia nhập của các nhà đầu tư cá nhân ấy đang tăng nhanh. Thì vào năm 2021, cái kế hoạch sáp nhập hai cái sàn giao dịch lớn đã được thông qua. Và một loạt các cái biện pháp cải cách trên thị trường vốn đang hướng tới thị trường một cách tiên tiến hơn. Các bạn có thể thấy hiện tại Việt Nam vẫn là một cái thị trường biên giới, với cái việc là cải cách và hoàn thiện cái cơ chế thì luật lệ quy định thương mại. Việt Nam được kỳ vọng sẽ nâng cấp thành thị trường phát triển vừa phải trong tương lai. Và trong quá trình này ấy, sức sống của toàn bộ thị trường vốn là sẽ được kích thích hơn nữa. Ngoài ra là trong 2 năm qua, do ảnh hưởng của dịch bệnh, tốc độ tổng thể của các cái đợt IPO ấy, trong nước đã chậm lại này, và cái tiến độ tài sản nhà nước thoát ra khỏi thị trường vốn giảm đáng kể so với cùng kỳ của chính phủ, đúng không? Chúng tôi kỳ vọng rằng là năm 2022 này và hơn thế nữa, thị trường vốn dự kiến là sẽ mở ra nhiều công ty chất lượng cao hơn cho chúng ta. Đấy, mở ra công chúng và thu hút cái sự quan tâm của nhiều cái nhà đầu tư quốc tế hơn. Còn về rủi ro, chúng tôi cho rằng có 2 điểm mà chúng ta cần phải lưu ý. Thứ nhất, với cái sự gia nhập của thị trường của một cái số lượng lớn các cái nhà đầu tư cá nhân ấy, thì khối lượng giao dịch trên thị trường tăng nhanh cũng dẫn đến là cái biến động của thị trường tăng đáng kể. Hiện tại các cái công ty chứng khoán lớn trong nước đang có cái kế hoạch mở rộng vốn để hỗ trợ tăng cái quy mô tài chính. Và chúng tôi kỳ vọng biến động thị trường sẽ tiếp tục gia tăng ở cái thời điểm tiếp theo. Và điều thứ hai ấy, đó chính là cái môi trường thanh khoản đang thay đổi. Hầu hết các cái ngân hàng trung ương trên thế giới đã dần bước vào cái chu kỳ thắt chặt chính sách tiền tệ. Và thanh khoản thị trường vốn bắt đầu thắt chặt. Với cái nhu cầu mạnh mẽ hơn do là kinh tế phục hồi ấy, thì Việt Nam sẽ phải đối mặt với cái áp lực lạm phát nhất định, dẫn đến là cái sự thay đổi dần chính sách tiền tệ của các ngân hàng trung ương Việt Nam. Đó là cái điều mà chúng cần phải chú ý thị trường chứng khoán Việt Nam trong tương lai. Thì ở đây các bạn quan sát thêm là vào ngày 21 tháng 9 năm 2022, Ngân hàng Trung ương Hoa Kỳ, Cục Dự trữ Liên bang ấy, chính thức thông báo rằng họ sẽ nâng cái phạm vi mục tiêu của tỷ lệ chính sách lãi suất quỹ liên bang từ 2,25% đến 2,5% lên 3% đến 3,25%. Đây là cái mức cao nhất kể từ đầu năm 2008 đến nay. Và đây cũng là lần tăng lãi suất thứ 3 liên tiếp của FED lên 75 điểm cơ bản trong năm nay, và lần thứ 5 FED tăng lãi suất trong năm nay, đúng không? Đánh dấu lần tăng lãi suất mạnh mẽ nhất kể từ năm 1980. Và tại sao FED lại tăng mạnh cái lãi suất như vậy? Thì tôi có thể giải thích như sau. Chủ yếu là để kiểm soát lạm phát, và Cục Dự trữ Liên bang đã tiếp tục tăng cái lãi suất mạnh, đồng thời thu hẹp cái bảng cân đối kế toán và rút thanh khoản thị trường với cái tốc độ chưa từng có. Ở đằng sau các cái đợt tăng lãi suất của FED và lạm phát cao, thì đối với cái đợt lạm phát này của Mỹ thì cộng với cái cuộc khủng hoảng của Ukraine, các cái lệnh trừng phạt của Mỹ châu Âu đối với Nga và biến thể mới của virus Omicron nó đã làm gián đoạn cái nguồn cung ứng, hay là những yếu tố quan trọng thúc đẩy cho cái giá tăng.
Việc giá nhà ở này và các dịch vụ y tế tăng ổn định cũng là một trong những cái nguyên nhân quan trọng hỗ trợ cái sự di chuyển hay là chuyển dịch liên tục của cái chỉ số giá tiêu dùng CPI. Những cái rủi ro địa chính trị ấy, như vậy là cái sự không chắc chắn đối với là các cái cuộc khủng hoảng sức khỏe cộng đồng ấy, vẫn chưa biến mất. Ấy, bất chấp tuyên bố của Powell về cái sự cải thiện về mặt cung ứng ấy, đúng không? Thì nó đã ảnh hưởng như thế nào đến cái nền kinh tế thế giới? Đồng đô la Mỹ là cái đồng tiền thế giới được sử dụng rộng rãi nhất, và cái việc là tăng lãi suất thường xuyên của nó ấy, nó đã mang lại những cái phản ứng dây chuyền tiêu cực cho cái nền kinh tế của các nước khác và sức khỏe của nền kinh tế thế giới, đúng không? Mặt khác thì cái đồng đô la mạnh làm cho cái giá của các cái mặt hàng như là dầu mỏ và khí đốt tự nhiên tính bằng đô la tăng cao, đẩy cái chi phí nhập khẩu của các cái quốc gia khác ấy cùng lên cao. Và trên thực tế là sao? Đó là xuất nhập khẩu, xuất khẩu lạm phát, và các cái nền kinh tế khác đã phải phản ứng bằng cách là tăng lãi suất để đối phó cái lạm phát vốn đã cao của họ. Như là ngân hàng trung ương Anh, ngân hàng trung ương châu Âu và ngân hàng trung ương Úc ấy đều đã theo chân của FED để tăng cái lãi suất trong thời gian gần đây. Thì vào cái đợt tăng lãi suất liên tiếp chắc chắn sẽ tiếp tục gây ra cái suy thoái kinh tế ở các nước, đúng không? Tiếp theo, đối với một nước ấy, mặt khác là các khoản nợ quốc tế chủ yếu là được tính bằng đô la Mỹ. Đối với một số nước đang phát triển có điều kiện kinh tế đáng lo ngại dưới cái tác động của dịch bệnh và cái giá dầu quốc tế tăng cao, thì đồng đô la mạnh lên chắc chắn sẽ làm tăng thêm cái gánh nặng nợ của các nước đang phát triển, đúng không? Và thậm chí có thể gây ra các cái cuộc khủng hoảng nợ. Thì có lẽ những cái bạn nào hay phân tích kinh tế, thị trường quốc tế thì có thể là nhận biết được điều này. Việc Cục Dự trữ Liên bang tiếp tục là tăng cái lãi suất mạnh mẽ sẽ giúp giải quyết các cái vấn đề cơ cấu của chính Hoa Kỳ. Mà thay vào đó nó có thể là đẩy cái nền kinh tế toàn cầu suy thoái và chỉ khi thực hiện cái chính sách là trách nhiệm một cách nghiêm túc thì Hoa Kỳ mới có thể thoát khỏi cái tình trạng khó khăn hiện nay. Và FED sẽ tiếp tục tăng cái lãi suất hay không? Tuyên bố của FED có thể cho biết là dự báo trung bình đưa cái lãi suất quỹ liên bang ở cái mức 4,4% vào cuối năm 2022. Điều này cho thấy là cái khả năng cao về hai đợt tăng mạnh trong cái phần còn lại của năm rất là cao, đúng không? Tiếp theo là đô la Mỹ là cái đồng tiền tiết kiệm lớn nhất của thế giới. Nó chi phối thanh toán cái thương mại toàn cầu và cung cấp cái tín hiệu hay là tín dụng xuyên biên giới và cái dự trữ ngoại hối, độc quyền cái dòng vốn xuyên biên giới và cung cấp các tài sản an toàn. Có thể nói rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ là cái trung tâm của thế giới ngân hàng. Chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ liên quan đến là hầu hết các quốc gia trên thế giới và đã ảnh hưởng sâu sắc đến logic hành vi của các ngân hàng trung ương ở nhiều quốc gia trên thị trường mới nổi. Việc FED tăng lãi suất là sẽ làm tăng cái rủi ro hệ thống của chính nền kinh tế Mỹ, đồng thời có cái mức độ tác động khác nhau đến thị trường tài chính và cái tỷ giá hối đoái của các nước mới nổi. Từng gây ra các cái hình thức là khủng hoảng tài chính này hoặc là nợ khác, đúng không? Nợ khác nhau ở cái vị trí là thường thị trường là các quốc gia mới nổi. Đó, các bạn chú ý điều đó. Ở đây có một cái ví dụ như là FED tăng lãi suất trong năm 1983 đến 1984 thì hoạt động như một cái tác nhân bên ngoài để kích hoạt cái cuộc khủng hoảng nợ của cái chủ quyền ở Mỹ Latin, đúng không? Thì việc thắt chặt vào những năm 1994 đến năm 1995 ấy, nó cũng gây ra một cái cuộc khủng hoảng tài chính tiếp theo ở Đông Nam Á. Và việc tăng lãi suất trước năm 2000 ấy, xúc tác nội bộ Hoa Kỳ, sự bùng nổ của bong bóng vỡ trên thị trường chứng khoán. Do đó là những cái thay đổi trong cái chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang và cái tính thanh khoản của đồng đô la Mỹ có ý nghĩa rất là lớn đối với là hoạt động kinh tế toàn cầu và phân bổ tài sản và phán đoán. Mức độ tiêu thụ hộ gia đình khổng lồ ở Hoa Kỳ cũng hỗ trợ tổng thu nhập toàn cầu và cũng liên quan đến là xuất khẩu nước ta. Nhu cầu bên ngoài ở các nước không phụ thuộc vào Hoa Kỳ, đặc biệt là các nước phụ thuộc vào thị trường mới nổi, không cũng phụ thuộc nhiều vào cái tiêu dùng của các cái hộ gia đình ở Hoa Kỳ. Đó.
Cục Dự trữ Liên bang trong lịch sử là một cái bộ phận trực thuộc của Bộ Ngân khố và đã dần dần chuyển đổi thành một cái bộ phận độc lập quản lý lãi suất. Tính độc lập của FED có nghĩa là các cái chính sách của nó phải độc lập với các cái yếu tố chính trị và các cái mục tiêu và cái mô hình tăng trưởng kinh tế dài hạn hơn. Các chính trị gia thường đưa ra các cái chính sách thiển cận ngoài những cân nhắc về hiệu suất, khiến các cái chính sách thay đổi theo cái chu kỳ chính trị. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, Cục Dự trữ Liên bang về cơ bản là một cái bộ phận trực thuộc Bộ Ngân khố và sau đó dần dần quản lý cái lãi suất, hình thành một cái hệ thống chủ yếu quản lý cái tổng hợp, và đặc biệt là từ thời Greenspan, đúng không? Tại sao trung tâm lạm phát của Hoa Kỳ lại giảm 3 cho đến 4 thập kỷ qua? Tôi sẽ giải thích như sau. Cái sự di chuyển đi xuống của trung tâm lạm phát ở Hoa Kỳ chủ yếu được thúc đẩy bởi cái sự điều chỉnh của các yếu tố cơ cấu như là nền tảng kinh tế vĩ mô, dân số và công nghiệp. Thứ nhất là tiến bộ công nghệ và các toàn cầu hóa thương mại đã dẫn đến là cái chi phí thấp hơn. Sự phát triển của chuỗi giá trị toàn cầu và cái tiến bộ công nghệ đã dẫn đến là cái việc giảm liên tục cái chi phí sản xuất đơn vị, dẫn đến là giá giảm sản phẩm dịch vụ. Hoa Kỳ nhập khẩu một số lượng lớn các hàng hóa giá rẻ và điều này đã kìm hãm lên cái mức độ lạm phát trong nước. Thứ hai là sự già hóa của dân số và cái khoảng cách là giàu nghèo ngày càng gia tăng trong cái là hàng thế kỷ qua. Dân số già làm giảm đi cái tiêu dùng và đầu tư, dẫn đến là tổng cầu không đủ và gây cái áp lực giảm mạnh lạm phát. Tầng lớp trung lưu chiếm 82% tổng dân số ở Hoa Kỳ và cái xu hướng tiêu dùng cận biên cao hơn nhiều so với là các gia đình giàu có. Khoảng cách cái giàu nghèo tiếp tục gia tăng đã hạn chế đi cái tỷ lệ tiêu dùng chung của cư dân và trực tiếp gây ra cái kỳ vọng lạm phát thấp liên tục ở Hoa Kỳ. Và cái điều thứ ba ở đây là có một cái số lượng lớn các cái công ty có nợ khó đòi hoặc các cái công ty làm ăn thua lỗ. Điều này khiến lạm phát giảm xuống một cái mức là khá là mạnh. Đó là ba cái điều mà chúng ta cần chú ý, gây lên là tại sao cái mức lạm phát cốt lõi của Mỹ lại giảm như vậy, được chưa? Và hiện tượng lạm phát cao trong cái nền kinh tế toàn cầu trong một thời gian dài là do đại dịch mới gây ra. Và khác với trước đây, thứ nhất là cái sự thay đổi thái độ làm việc của công nhân Mỹ thời kỳ hậu dịch, là tỷ lệ tham gia lực lượng lao động là đã giảm đáng kể này. Doanh nghiệp khó tuyển dụng lao động dẫn đến là cái tiền lương thị trường lao động, giá cả tăng theo cái chiều hướng xoắn ốc. Thứ hai là phong tỏa dịch bệnh và cái xung đột địa chính trị dẫn đến là cái sự tắc nghẽn của cái chuỗi cung ứng toàn cầu và cái khoảng cách cung ứng trên thế giới là đối mặt với áp lực lạm phát do cái chi phí sản xuất tăng cao. Ngay cả khi là nhập khẩu từ nước ngoài, lạm phát của trong nước ở Mỹ cũng khó có thể là giảm bớt. Mức cao đã ổn định, được chưa? Và thứ ba, các cái lệnh trừng phạt do xung đột địa chính trị ở Nga và Ukraine đã làm trầm trọng thêm cái tình trạng thiếu hụt nguồn cung dầu thô trên toàn thế giới, dẫn đến giá cả hàng hóa cao và thúc đẩy cho sự kéo dài của cái lạm phát. Vậy thì có câu hỏi ở đây là tại sao FED lại chậm phản ứng với cái việc lạm phát vào năm 2021? Và về cơ bản cái khuôn khổ chính sách tiền tệ mới cho tháng 8 năm 2020 với việc là làm đầu tiên và lạm phát là thứ hai nha. Việc làm đầu tiên và lạm phát thứ hai, các bạn nhớ điều đó. Và cái môi trường lãi suất thấp trong vài thập kỷ qua dẫn đến là cái phản ứng rất là chậm của Cục Dự trữ Liên bang đối với là lạm phát lần này, dẫn đến Cục Dự trữ Liên bang hiện tại rơi vào cái thế và phải dựa vào cái việc tăng lãi suất diều hâu khẩn cấp để kìm hãm một cái phần hoặc là giảm bớt cái mức tăng lạm phát cao. Chính sách tiền tệ mới thực hiện là lạm phát tiêu dùng, lạm phát mục tiêu vừa phải chậm chạp chấp nhận là lạm phát vượt quá 2%. Thị trường lao động mạnh không nhất thiết dẫn đến là cái lạm phát cao và không cần phải phản ứng với cái tình trạng thất nghiệp giảm. Ưu tiên cái kiểm soát giá cả tương đối suy yếu và được nhấn mạnh hơn về cái việc làm, và lạm phát vừa phải có cái lợi cho cái sự phục hồi kinh tế này và có thể là làm giảm đi cái hiệu suất thực.
Trong đó cái lãi suất thực bằng cái lãi suất danh nghĩa trừ đi cái lạm phát, đúng không? Và trong thời gian khá dài nha, lãi suất thực của Hoa Kỳ về cơ bản là âm và kích thích cái tăng trưởng kinh tế ở cái mức độ lớn hơn. Tuy nhiên cái khuôn khổ chính sách tiền tệ mới cũng trở thành cái thủ phạm chính khiến cho FED chậm tăng cái lãi suất trước cái tình hình lạm phát. Đó. Tiếp theo tôi có một chút nói chút về cái chức năng của FED để duy trì cái sự ổn định tài chính. Ngoài việc là làm và lạm phát, FED còn có trách nhiệm duy trì cái sự ổn định tài chính này, hay nói cách khác là duy trì cái giá tài sản tài chính không biến động mạnh. Đó. Thì cái hiệu ứng giàu có này ở Hoa Kỳ rất là lớn. Nếu thị trường chứng khoán giảm mạnh, sẽ dẫn đến là cái tài sản của cư dân bị thu hẹp nghiêm trọng. Và trong cái trường hợp nghiêm trọng sẽ ảnh hưởng đến cái sức chi tiêu của cư dân và tăng trưởng cái đầu tư. Trong số đó, tiêu dùng cá nhân chiếm 70% GDP của Hoa Kỳ và đầu tư chiếm 70% GDP, 18% một cái lực cản đối với là tăng trưởng kinh tế. Ngoài ra là cái việc giá tài sản tài chính Mỹ giảm mạnh cũng dẫn đến là cái việc một số lượng lớn các cái quỹ ở trong nước ngoài bán tài sản bằng đô la Mỹ. Và trong trường hợp nghiêm trọng thì các cái tài sản liên kết với đô la Mỹ sẽ sụp đổ trên diện rộng và ảnh hưởng đến các cái thị trường mới nổi. Vì vậy có một cái câu hỏi đang trong đầu mọi người ở đây, đó chính là làm thế nào FED bảo vệ cái hệ thống tài chính khỏi cái khủng hoảng trong cái thời gian ngắn nhất có thể, đúng không? Ok, thì FED giống như các ngân hàng trung ương toàn cầu khác và về cơ bản là người cho vay cuối cùng. Sau dịch bệnh, để hỗ trợ cái nền kinh tế thực, bao gồm cả cái thị trường trái phiếu tín dụng, Cục Dự trữ Liên bang đã trực tiếp mua cái trái phiếu, bao gồm cả MBS và tung ra một số phương tiện thanh khoản để duy trì đủ cái thanh khoản và ổn định cái trong cái hệ thống tài chính. Một cái hệ thống lãi suất hợp lý đã đóng góp cái vai trò quan trọng trong cái việc duy trì cái sự ổn định của cái hệ thống tài chính Hoa Kỳ và cái sự phục hồi nhanh chóng của cái nền kinh tế Hoa Kỳ sau đó. So với cuộc khủng hoảng do vỡ nợ dưới cái chuẩn năm 2008 thì cái cuộc khủng hoảng này là do các cái vấn đề nội tại của hệ thống tài chính Mỹ và đã giúp đỡ thành công, đúng không? Và cái nền kinh tế Hoa Kỳ có thể phục hồi một cách nhanh chóng. Các cái lĩnh vực được nhắm mục tiêu bởi mỗi công cụ chính sách và tác động của mà nó mang lại là hoàn toàn khác nhau. Các bạn nhớ điều này nhá. Và về cơ bản FED đảm nhận cái vai trò là người cho vay cái phương sách cuối cùng để ổn định cái niềm tin, ngăn chặn toàn bộ cái thị trường tài chính vượt khỏi cái tầm kiểm soát hoặc là hoạt động và tránh tác động xoắn ốc của các cái vấn đề nội bộ trên thị trường tài chính dẫn đến là một cái cuộc khủng hoảng lớn hơn. Đó. Tiếp theo, các cái công cụ của chính sách tiền tệ có thể là được chia thành theo các quan điểm giá cả và khối lượng. Ví dụ, tăng lãi suất là cái công cụ mô hình giá và cái bảng viết tắt là công cụ mô hình số lượng. FED tăng lãi suất chính sách ngắn hạn hoặc điều chỉnh đỉnh và đáy của hành lang lãi suất. Tất cả đều thông qua cái khía cạnh giá cả để kiểm soát cái thanh khoản. Các cái chính sách giảm như là giảm bảng cân đối kế hoạch kế toán này và để thu hồi vốn từ cái thị trường tài chính dưới cái góc độ lượng thì tương tự như cái hệ thống công cụ lãi suất của nước tôi nước ta đó, thì lãi suất quỹ liên bang là cái lãi suất ngắn hạn quan trọng nhất và đề cập đến là cái lãi suất bình quân gia truyền của cái hoạt động cho vay tín chấp qua đêm của các cái tổ chức lưu ký trên thị trường quỹ liên bang đó, và giữ nguyên cái lãi suất mục tiêu của cái quỹ liên bang, được chưa? Cục Dự trữ Liên bang đặt ra các cái phạm vi lãi suất thường được gọi là hành lang lãi suất và giữ cho cái lãi suất quỹ liên bang chạy trong cái phạm vi đó. Và khi lạm phát ổn định ở mức cao thì FED sẽ kiềm chế cái lạm phát bằng cách là tăng cái lãi suất quỹ liên bang và ngược lại giảm cái lãi suất để giải phóng cái tính thanh khoản, được chưa? Ok, thì còn một số cách để FED cung cấp thanh khoản cho thị trường. Cách đầu tiên là chỉ cần cung cấp cái hỗ trợ thanh khoản. Hầu hết các cái công cụ chính sách tiền tệ do là Cục Dự trữ Liên bang thiết lập đều được sử dụng để hỗ trợ cái tính thanh khoản này. Để kể cả là như thế này, khi mà phiếu thanh khoản nghiêm trọng
thì tất cả các loại tài sản của cái tổ chức chính đó, kể cả những cái tài sản có rủi ro cao và kém thanh khoản, miễn là chúng có thể là được thế chấp thành công cho cái ngân hàng trung ương, chúng có thể được dự trữ từ cái ngân hàng trung ương và có được cái thanh khoản trong cái thời kỳ khủng hoảng đó, rất là lợi, đúng không? Và khi cuộc khủng hoảng được giải hòa ấy, thì trong cái ngân hàng trung ương có thể là thu hẹp cái bảng cân đối kế toán đã mở rộng trước đây, với cái tác động đến cái tài sản tài chính như là không ảnh hưởng nhiều đến là cái nền kinh tế thực. Vào tháng 7 và tháng 8 năm 2019, Cục Dự trữ Liên bang đã thu hẹp cái bảng cân đối kế toán và phục hồi cái tính thanh khoản trên thị trường tài chính. Cách thứ hai là chính sách nới lỏng định lượng QE. Như có hai loại QE, một là QE tài chính tiêu chuẩn, tức là cái quá trình mua MBS và cái nợ quốc gia trong 2008 không có nhiều cái kích thích tài khóa, đúng không? Và loại QE này có cái tác động rất là lớn đến với thị trường tài chính. Nó làm giảm cái phần bù rủi ro này, dịch chuyển cái đường cong lãi suất và mở rộng cái tính thanh khoản. Nó sẽ có một cái động lực rất là lớn đối với là toàn bộ cái cấu trúc tài chính, đặc biệt là các cái tài sản tài chính. Loại còn lại là QE tài khóa, nghĩa là trong cái quá trình trong khi mà FED thực hiện nới lỏng cái định lượng, nó cũng trồng chất đầu tư tài khóa, đúng không? Ví dụ các cái doanh nghiệp nhận được cái trợ cấp của chính phủ và có thể xin tiền từ chính phủ để trả lương và cái tiền thuê nhà, để những cái nhân viên ấy có thể là đã bị sa thải có thể tiếp tục làm việc, chẳng hạn như là một số lượng lớn cái trợ cấp thất nghiệp do là chính phủ ban hành. Có những khác biệt cơ bản giữa QE tài khóa và QE tài chính. Sau cái vòng dịch hiện tại thì QE là một hoạt động của cái sự phối hợp tài khóa tiền tệ, phối hợp tài khóa và tiền tệ, và nó cũng là điểm khác biệt cốt lõi giữa cái vòng này và các cái chính sách trước đó. Chúng tôi cho rằng là cái mức lạm phát cao này sẽ tiếp tục trong một cái thời gian nữa, và FED có thể là sẽ thực hiện một cái đợt tăng lãi suất hoành tráng. Thông thường một điểm cơ bản có nghĩa là 0,01%, 10 điểm cơ bản có nghĩa là 0,1%, và FED tuyên bố rằng cái việc tiếp tục tăng cái lãi suất đấy là phù hợp. FED cam kết là chắc chắn sẽ đưa cái lạm phát trở lại cái mục tiêu là 2%. Lạm phát của Mỹ vẫn ở mức cao mà phản ánh cái sự mất cân bằng cung và cầu do đại dịch, và giá thực phẩm và cái năng lượng cao hơn và cái áp lực giá rộng hơn. Xung đột giữa Nga và Ukraine và các cái sự kiện liên quan gây thêm cái áp lực lên lạm phát. Trong khi tăng trưởng việc làm mạnh mẽ, cả cái chỉ số chi tiêu và cái sản xuất đều suy yếu trong thời gian gần đây, thì chúng tôi cho rằng cái việc FED tăng cái lãi suất cùng với là cái dữ liệu kinh tế kém như là các cái chỉ số PMI của châu Âu sẽ tiếp tục đẩy cái chỉ số đô la Mỹ ra khỏi cái xu hướng tăng mạnh. Một số quốc gia có cái tỷ lệ nợ cao và không đủ cái dự trữ quốc tế có thể là gây ra các cái cuộc khủng hoảng kinh tế và tài chính như là nợ. Đây sẽ là một cái thách thức đối với cái nền kinh tế và cái tài chính toàn cầu. Trên thực tế, suy giảm kinh tế toàn cầu đã trở thành cái sự đồng thuận của thị trường. Nguy cơ suy thoái kinh tế trong tương lai cũng ngày càng gia tăng. Một mặt các cái yếu tố như là dịch bệnh này, phát hành quá mức cái tiền tệ và xung đột giữa Nga và Ukraine đã gây ra cái lạm phát cao trong lịch sử. Nhu cầu và cái niềm tin của người tiêu dùng tiếp tục là xuất hiện. Mặt khác, Cục Dự trữ Liên bang đã khiến một số các nền kinh tế tăng tốc thắt chặt cái chính sách tiền tệ. Điều này làm gia tăng lên cái áp lực đi xuống đối với là cái nền kinh tế. Nhìn lại 50 năm qua thì các bạn có thể thấy Cục Dự trữ Liên bang đã thực hiện 9 cái chu kỳ tăng lãi suất, và cái điểm kết thúc của 7 lần tăng lãi suất là suy thoái và nền kinh tế hạ cánh một cách khó khăn, đúng không? Về thế thì theo tôi là nguy cơ suy thoái toàn cầu trong năm tới vẫn còn tương đối cao, và đối với Cục Dự trữ Liên bang thì cho dù dưới là áp lực chính trị hay là kinh tế mà nói thì chống lạm phát vẫn là ưu tiên hàng đầu hiện nay. Hiện tại dữ liệu PMI mới nhất của các cái nền kinh tế lớn như là Hoa Kỳ và châu Âu
đang cho thấy là cái hoạt động yếu kém. Hoạt động của thị trường bất động sản Hoa Kỳ tiếp tục hạ nhiệt và cái lợi nhuận, lợi suất trái phiếu cốt lõi của Hoa Kỳ tiếp tục đảo chiều, và cái sự đảo chiều ấy nó ngày càng sâu sắc. Tất cả đều cho thấy là cái nền kinh tế Hoa Kỳ và châu Âu đang chịu cái áp lực đi xuống lớn, đúng không? Và cái suy thoái kinh tế một cách là cực kỳ lớn. Cái mối lo ngại về tiếp tục gia tăng. Thì cái dữ liệu gần đây của Hoa Kỳ bao gồm PMI, chỉ số niềm tin người tiêu dùng, Michigan, và cái chênh lệch giữa trái phiếu kho bạc Hoa Kỳ kỳ hạn 10 năm và 3 tháng ấy đã tăng tốc và thu hẹp. Tất cả đều được đưa ra các tín hiệu cho thấy là nguy cơ suy thoái của Hoa Kỳ đã tăng lên. Được chưa? Và đó chính là cái phần cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về cái kinh tế, về cái sức ảnh hưởng của cái việc là FED tăng lãi suất này. Suy thoái kinh tế của trên toàn cầu nó xuất hiện như thế nào, đúng không? Và điều đó là ảnh hưởng rất là nhiều đến là toàn cầu, tất cả các nước. Thì các bạn có thể thấy là qua cái phần mà tôi chia sẻ là cái sự hình thành của phát triển hay là tăng lãi suất của FED nó sẽ là ảnh hưởng như thế nào với cái việc là kinh tế toàn cầu và kinh tế ở trong nước ta. Được chưa? Vâng, đó là hai cái phần mà tôi muốn chia sẻ với các bạn trong cái buổi học ngày hôm nay. Và cuối cùng chúng ta hãy bước vào cái phần tiếp theo, đó là quy tắc giao dịch. Trong xu hướng là đảo ngược ấy, thì tôi đã phần 4 này là cái chia sẻ cổ phiếu tiềm năng tăng giá. Thì dựa theo cái quy tắc giao dịch trong cái xu hướng đảo ngược thì tôi đã cẩn thận sàng lọc ra một số cái cổ phiếu sắp tăng giá mạnh nha. Thì các bạn hãy chú ý lên màn hình. Đầu tiên, các bạn có thể thấy trên màn hình mã cổ phiếu AIB, đúng không? Thì thuộc vào ngân hàng thương mại cổ phần xuất nhập khẩu Việt Nam, được niêm yết trên cái cơ sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 10 năm 2009 nha. Và tỷ trọng blue chip rất là lớn. Cổ phiếu cấu thành VN30 là cái ngân hàng thương mại đầu tiên tại Việt Nam với 208 cái chi nhánh trên toàn quốc. Hoạt động kinh doanh chính là huy động vốn ngắn hạn, trung hạn và dài hạn dưới cái hình thức là tiền gửi tiết kiệm, tiền gửi thanh toán, chứng chỉ tiền gửi, cho vay ngắn hạn, trung hạn và dài hạn, chiết khấu thương phiếu, trái phiếu và các cái giấy tờ có giá trị, giao dịch ngoại hối, thanh toán quốc tế, đúng không? Thì ở đây các bạn có thể thấy những ai mà không biết thông tin về cái mã cổ phiếu này hay là ngân hàng thương mại cổ phần xuất nhập khẩu Việt Nam ấy, thì các bạn có thể lên Google để có thể tra cứu thêm thông tin nhá. Thì ở đây chúng ta hãy bước vào cái phần phân tích. Thứ nhất là các bạn có thể thấy là cái mô hình trong hình chữ nhật này của cái thị trường đang trong cái xu hướng là đi ngang, đúng không? Đa phần là đi ngang, và đi ngang ở phần bên dưới. Thì cái khối lượng giao dịch của nó ở cái khu vực hiện tại là rất là mạnh. Tiếp theo đó là cái chu kỳ đi ngang của nó khá là dài. Nó cho thấy là cái thị trường đang có dấu hiệu là tích lũy, đúng không? Tích lũy ở khu vực này. Tiếp theo đến cái khu vực ở phía bên trên, ở khu vực này cho thấy là cái giá tích lũy ngày càng lớn và cái khối lượng giao dịch thúc đẩy ở khu vực này rất là cao, đúng không? Rất là nhiều cái lo ngại về cái thị trường chứng khoán ở khu vực này đối với các cái nhà đầu tư cá nhân ở cái thời điểm mà trước đó, đúng không? Nó sẽ gây lên áp lực tâm lý cho chúng ta. Nhưng mà ngay sau đó thì sao? Ở cái khu vực kháng cự nha, khu vực kháng cự ở khu vực này là mức 36.000, đúng không? Thì nó cho thấy là cái giá ngày hôm nay nó đã vượt qua cái mức kháng cự đó. Thì giá nó bắt đầu nó đẩy lên một cách là triệt để. Sau đó nó vượt qua khu vực kháng cự này, nó cho thấy là cái điểm thúc đẩy của thị trường tạo thành một cái xu hướng mới và tăng giá lên. Khối lượng giao dịch nó cho thấy là các nhà đầu tư tổ chức và nhà đầu tư cá nhân có cái niềm tin và cái sự đầu tư mạnh mẽ vào các mã cổ phiếu FPI này để thúc đẩy cho cái nguồn vốn cũng như là giúp cho cái sự tăng trưởng của cái thị trường, của cái nền cổ phiếu FPI, AIP, đúng không? Thì ở đây chúng ta có hai cái phương pháp để chúng ta đầu tư. Thứ nhất là chờ đợi cái giá phục hồi phục hồi về khu vực này và sau đó là giá tiếp tục đi lên. Hai là chúng ta có thể mua ngay lập tức sau khi mà cái giá xuất hiện ở khu vực là cây nến tiếp theo. Và đó chính là cái cách chúng ta có thể là đầu tư lợi nhuận ở mã cổ phiếu FPI này, AIP. Và đây chính là cái mã cổ phiếu mà tôi muốn chia sẻ với mọi người vào ngày hôm nay, được chưa nào?
Ok, thì đó chính là tất cả những nội dung mà tôi muốn chia sẻ với các bạn vào ngày hôm nay, và tôi xin phép được tạm dừng tại đây. Và chủ nhật tuần này ấy, chúng tôi sẽ công bố kế hoạch hướng dẫn cái hoạt động và cái kế hoạch lợi nhuận cho cái giai đoạn thứ hai trong việc là tập hợp các nhà đầu tư thông thường thành cái tổ chức quỹ đầu tư. Đấy, cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều đã quan tâm và theo dõi buổi học ngày hôm nay. Những bạn nào chưa hiểu thì có thể liên hệ lại với tôi sau buổi học ngày hôm nay để có thể là trao đổi thêm cái kinh nghiệm nhá. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong buổi tối ngày chủ nhật. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.
Ngày nào cũng đồ quá đồ đấy. Bởi vì tôi mua cả đồ là đúng rồi. Nhặt đồ bé luôn. Đúng. Đồ bé nó đem cái ghê vậy. Nó để đồ mà cái nước sạch không nó biết biết luôn kìa. Không nghe. Tôi không biết vậy.